Chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đi đến một cái chuyên đề, đó là dùng cái phương pháp chứng minh phản chứng để mình chứng minh một số các bài toán. Đây, ví dụ cái bài toán này đó, người ta kêu mình sao? Là các biểu thức sau này. Đúng hay sai? Wow. Nếu 5x cộng cho 7y chia hết cho 3 thì 3x cộng cho y chia hết cho 4. Rồi, đối với cái dạng toán này á thì mình cũng có nhiều cách làm lắm, nhưng mà cách làm mà thông dụng mà nhanh nhất của mình á là mình dùng phương pháp này chứng minh phản chứng, là chứng minh cái điều ngược lại đó. Người ta kêu mình sao? Nếu cái này thì nó chia hết cho 4, mình chứng minh ngược lại, nó đúng thì đúng, hoặc là nó sai thì sai. Bây giờ mình có này các bạn, mình thử mình nhẩm ở bên ngoài nè, khi x bằng 1 thì mình có là gì? 1, 5 nè, sẽ cộng y bằng 1, y cộng 7 là bằng 12 chia hết cho 3 nè. Bên đây thì bao nhiêu? X bằng 1 là bằng 3 nè, 3 cộng cho 1 bằng 4, nó cũng chia hết nè. X bằng 2, bằng 2 thì mình thấy sao? 2 nhân cho 5 là 10, cộng cho y bằng 1 đi, y bằng 1 cộng cho mấy? Y bằng 1 thì nó bằng 7 nè. Đó, x bằng 2 nè, y bằng 1, 2 mình nhân vô là bằng 10 nè ha, rồi 1 nhân vô bằng 7 là cái đây bằng 17, không chia hết cho 3 nha. Bây giờ mình cho nó trường hợp chia hết cho 3 thôi, chia hết cho 3 thì cho y nó bằng 2, rồi 7 nhân 2 là 14, cộng vô bằng 21, 21 chia hết cho 3. Ở đây thì sao? 3 nhân cho 2, 3 nhân cho 2 là bằng 6 nè, 6 cộng với lại y bằng 2, tức là cộng với 2 bằng 8, 8 chia hết cho 4. Như vậy từng cặp đó, mình thử một cái lẻ thử coi. Trường hợp x bằng 1, y bằng 1 mình đã thử rồi, bây giờ x bằng 2, y bằng 1. Y bằng 1 thì mình thấy là sao? Mình mới vừa thử giá trị nè, x bằng 2 đây bằng 10, 11, 17 không chia hết rồi. Bây giờ thử x bằng 3, y bằng 1. X bằng 3 thì đây là 15, x bằng 1 cộng với 7 thì nó ra 22, cũng không chia hết cho 3. X bằng 4, x bằng 4 thì mình thấy nhiêu? 5 nhân 4 bằng 20, 20 cộng với lại 7, 27 chia hết cho 3 nè. Bên kia mình thử bên kia coi. 3 nhân cho 4 là 12, 12 mà mình cộng với y bằng 1, tức là cộng 1 vô bằng 13, rõ ràng không chia hết cho 4. Như vậy thì ứng với trường hợp gì? X bằng 4, y bằng 1. Ở đây nè, ta thấy nè, khi x bằng 4 và y bằng 1 thì đều ở trên không xảy ra, tức là vế này đúng nhưng mà vế này không. Cho nên từ đó làm sao mình khẳng định vậy phát biểu trên là sai, tức là không đúng trong mọi trường hợp. Tại vì người ta chỉ nói là phát biểu, sau đây đúng hay sai thôi. Với ít người ta không có giới hạn ít gì hết. Người ta phát biểu trên là sai cái này, tức là nó sẽ có những cái trường hợp nó sai, đó là cái phương pháp chứng minh phản chứng. Rồi bây giờ mình đi đến câu B, tức là người ta cho
XY bằng 3 nhân cho m n. Như vậy người ta hỏi á, người ta hỏi nè, XY m n chia hết cho 7 không? Trong đó là gì? XY m n nó thuộc Z. Vậy ứng với cái bài toán này đó, thì các bạn sau đây mình khai triển ra bài toán. Thì nó bằng nè, các bạn để ý nè, hàng đơn vị, hàng chục, hàng trăm, hàng ngàn nè. Như vậy thì đây nó bằng 100 nhân cho cộng cho mà XY á, các bạn thấy nó nhiêu? Nó bằng 3 nhân cho m n, tức là 100 nhân cho 3 nhân cho m n cộng cho m. Như vậy đây bằng nhiêu các bạn? 300 cộng với 1 thì nó trở thành nhiêu? 301 m. Bây giờ mình phân tích được ra sự phân tốt của số 301 thì các bạn thấy sao này? 301 mình chia cho 7 đi thì nó được bao nhiêu? 43 chia cho 43. Rồi. Như vậy á, chỗ đây mình sẽ bằng nhiêu luôn? 7 nhân cho 43 và nhân cho như vậy thì ở đây các bạn nhìn thấy sao? XY m n thì nó bằng là 7 nhân cho 43 nhân cho m n. Từ đó mình sẽ suy ra là cái gì các bạn? XY nè, m n nó sẽ sao? Nó chia hết cho 7 và XY nè, m n nó cũng chia hết luôn cho 43. Đó. Còn cái giá trị này thì mình không để tới. Quan trọng là sao? Mình đã có kết quả nó chia hết cho 7 là bài toán thì người ta hỏi mình là có chia hết cho 7 không. Từ đây mình sẽ là suy ra phát biểu trên là đúng. Đó là một cái dạng toán mà mình ứng dụng cái phương pháp là chứng minh phản chứng. Rồi trong đó thì sao? Hoặc là mình tìm ra các giá trị để mình khẳng định cái điều đó là đúng hay sai. Các bạn về coi kỹ lại dạng bài này nha. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là kết thúc. Chào các bạn.